Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Thời còn đi học, chắc hẳn các bạn đã từng ít nhất một lần bị thầy cô phạt. Hãy bình luận xuống bên dưới hình phạt mà bạn cho là hà khắc và đáng sợ nhất nhé. Các bạn thân mến, câu chuyện về những người Triều Tiên đào tẩu không còn là chuyện gì mới mẻ. Họ vì sự thống khổ mà tìm cách thoát khỏi đất nước để tìm kiếm sự tự do. Triều Tiên được biết đến là một trong những quốc gia tàn nhẫn và cô lập kỳ lạ nhất trên thế giới, với Kim Jong-un là nhà lãnh đạo tối cao. Đất nước được biết đến với khả năng kiểm soát đáng sợ kinh ngạc đối với công dân của họ, cũng như kiểm soát các thế giới nhìn nhận họ. Để làm được điều đó, hệ thống giáo dục chính là công cụ để họ gọt giũa đường lối suy nghĩ của người dân nơi đây ngay khi còn nhỏ. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 7 quy định đáng sợ trong trường học Triều Tiên nhé. 7. Học lãnh tụ tối cao. Uy tín của lãnh tụ tối cao được cho là ưu tiên nhất trên tất cả mọi thứ ở Triều Tiên. Lãnh đạo Triều Tiên cho rằng những kẻ đào tẩu là những kẻ không tin tưởng tuyệt đối vào người lãnh đạo. Do đó, họ đã cải cách và chỉnh sửa các nội dung về lãnh tụ đất nước trong bài giảng trên trường. Hãy comment xuống bên dưới nếu bạn học sinh giỏi môn lịch sử nhé. Các tiết học lịch sử giúp ta biết thêm nhiều điều về ông cha ta và hy sinh xương máu của họ. Tuy nhiên về cách dạy thì không phải đất nước nào cũng giống nhau. Đặc biệt là ở Triều Tiên, họ dành hơn 81 giờ để tìm hiểu về Kim Jong-un, tuyệt vời như thế nào trong chương trình giảng dạy. Họ học tất cả, kể cả cách anh giành lấy chiến thắng trong một cuộc đua du thuyền chuyên nghiệp vào năm 9 tuổi và những thứ siêu phàm khác. Các sinh viên đại học cũng phải dành 160 giờ để tìm hiểu về ông Kim Jong-un, bố của ông Kim Jong-un, hay 148 giờ để học về ông Kim Il-sung, nhà lãnh đạo đầu tiên của Triều Tiên. Nghe có vẻ thú vị các bạn nhỉ? 6. Lao động cưỡng bức. Trong các hình ảnh, dưới cái nắng chói chang, những đứa trẻ lao động phải chất những tảng đá nặng vào bao tải và mang đi, trong khi những người khác thì sửa chữa đường ray. Dù tuổi còn nhỏ, nhưng học sinh ở đất nước này phải lao động một cách vất vả và đầy cực nhọc, không khác người trưởng thành. Ở Việt Nam, nhiệm vụ của học sinh chỉ là học và học, nhưng ở Triều Tiên, học sinh bị buộc phải lao động công ích, ít nhất 2 lần một tuần trong cả tháng. Thường thì học sinh sẽ di chuyển bằng xe buýt, đi đến các điểm và làm việc trong các nông trại trong một tháng. Những đứa trẻ từ khoảng 5 tuổi trở lên đã buộc phải đi lao động theo quy định. Mặc dù đi lao động, nhưng nhà trường vẫn yêu cầu phụ huynh phải đóng thêm tiền cho các hoạt động. Nếu không có khả năng chi trả, học sinh bắt buộc phải lao động thêm giờ để bù lại. Từ đó khiến việc học của học sinh bị tuột lại, dẫn đến việc họ không thể hoàn thành việc học. Đã bị bắt đi lao động, lại còn phải trả tiền, vừa mất sức, lại vừa mất tiền. Thật sự là lần đầu tiên mình nghe thấy đấy. 5. Báo cáo tất cả. Giáo viên và học sinh Triều Tiên phải tuân theo một quy tắc, đó là nếu họ nghi ngờ rằng một người bạn hay một giáo viên có thể không trung thành với đất nước, họ phải báo cáo điều đó. Nhưng điều này không có nghĩa là chỉ báo cáo gián điệp, mà còn có nghĩa là báo cáo kể cả một số điều tầm thường nhất. Ví dụ, nếu một sinh viên nói rằng họ thích xem phim Hàn và nghe nhạc K-pop, họ sẽ gặp rắc rối và bị trừng phạt. Tại sao lại như vậy? Bởi vì sinh viên nước này chỉ được phép nghe và xem những nội dung đã được chính phủ phê duyệt trước. Thế nên đừng vô tư mà thể hiện sở thích cá nhân tại đất nước này. Việc báo cáo nhằm giúp quốc gia đánh giá và phân loại học sinh vào hệ thống riêng của Triều Tiên, được biết đến với cái tên Songbung. Hệ thống đẳng cấp của Triều Tiên xếp học sinh vào 5 loại khác nhau như đặc biệt, hạt nhân, cơ bản, phức tạp và thù địch. Nếu bạn thuộc loại thù địch, bạn có khả năng bị tống vào trại tù và gán ghép tội phản quốc ngay khi cả còn đi học. Và bạn biết đấy, với tội danh phản quốc tại đất nước Triều Tiên thì bị đem xử bắn là chuyện rất bình thường. 4. Tôn trọng lãnh tụ tối cao. Nếu bạn đã xem những video về những lớp học ở Triều Tiên, bạn có thể nhận thấy rằng những bức tranh chân dung của ông Kim Jong-un và ông Kim Jong-un được treo ở phía trước của lớp học. Điều này khá giống với việc treo hình bác trong mọi lớp học ở Việt Nam. Tuy nhiên, mỗi ngày học sinh sẽ đứng trước các bức chân dung để bày tỏ sự kính trọng đối với các nhà lãnh đạo. Trong các bài tập hay bài kiểm tra, khi viết ra bất kỳ tên nào của các vị lãnh tụ tối cao Triều Tiên, học sinh phải viết đậm cái tên đó để nổi bật so với phần còn lại của toàn bộ văn bản. Các tượng đài cũng được xây dựng xung quanh khuôn viên trường của họ. Đây có thể xem là một level mới của sự tôn trọng tại đất nước này. Có thể nói, học sinh Triều Tiên đã thấm nhuần sự sùng bái lãnh đạo đất nước của họ ngay từ khi còn nhỏ. Họ đề ra các quy định liên quan đến nhà lãnh đạo mà học sinh phải tuân theo. Ví dụ, khi trường bị cháy, học sinh phải bảo vệ ảnh của nhà lãnh đạo trước những đồ vật có giá trị khác. Mặc dù có thể bị thương hoặc thậm chí phải bỏ mạng, họ vẫn phải liều mình bảo vệ bức ảnh này, nếu không sẽ bị trừng phạt hoặc bị xử tử trong trường hợp xấu nhất. 3. Học sinh sẽ nhập ngũ. Sinh viên Triều Tiên đã chuẩn bị cho tương lai của họ bằng cách đi học.
nhưng nghĩa vụ quân sự tại đất nước này là bắt buộc. Tất cả thanh niên Triều Tiên đều phải nhập ngũ khi trưởng thành, bất kể là nam hay là nữ. Nếu ở Việt Nam, các thanh niên đi nghĩa vụ chỉ 1 năm rưỡi, đã về, thì so với Triều Tiên điều này không là gì cả. Hầu hết tất cả học sinh ở Triều Tiên đều gia nhập quân đội sau khi tốt nghiệp phổ thông. Ở quốc gia này, thời gian phục vụ trong quân ngũ trung bình đối với nam thanh niên là 10 năm và nữ thanh niên là 7 năm. Với các lực lượng đặc biệt, ví dụ như vệ sĩ riêng của lãnh đạo Triều Tiên, Kim Jong-un, yêu cầu phải 13 năm. Bạn sẽ làm gì nếu được xuất ngũ sau nhiều năm dài ròng rã? Comment xuống bên dưới cho chúng tôi biết nhé! Trong khi các quân đội đặc biệt ở Bình Nhưỡng khá được quan tâm, thì những binh sĩ hoạt động tại các khu vực bên ngoài lại thường xuyên đối mặt với nhiều thử thách như phải chịu cảnh thiếu thức ăn mỗi ngày. Khẩu phần mỗi bữa của họ chỉ bao gồm vài ba củ khoai tây hoặc ngô. Đôi khi họ phải nhồi ngô với cơm để chống lại cơn đói. Điều này khiến họ nhìn xanh xao và gầy gò hơn những quân đội khác. Họ thường được cho về nhà, nhưng đây không dành cho việc đoàn tụ gia đình, mà là để họ lấy lại sức khi quay trở lại quân ngũ. 2. Không mạng xã hội, YouTube, Facebook, TikTok. Hãy comment xuống bên dưới nếu bạn cho rằng Internet là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của bạn nhé. Hầu hết các trường học đều yêu cầu bạn truy cập Internet để có thể tương tác trực tuyến. Số lượng học sinh thế giới truy cập và sử dụng Internet để làm bài mỗi ngày đều rất lớn. Mặc dù tách biệt với các quốc gia khác, nhưng trong các trường học tại Triều Tiên vẫn được trang bị máy tính và hệ thống mạng. Tuy nhiên, chỉ những trường được cấp phép đặc biệt mới có quyền truy cập mạng, nghĩa là chỉ những trường dành cho giới thường lưu mới có Internet. Tuy vậy, học sinh vẫn gặp nhiều hạn chế cực kỳ lớn về những trang web nội bộ mà họ có thể truy cập, như số lượng trang web chỉ có khoảng 5.500 trang. Bên cạnh đó, học sinh bị cấm truy cập tất cả các trang web quốc tế như Facebook, YouTube. Có lẽ đây là một trong những nguyên nhân chủ yếu khiến cho học sinh Triều Tiên không được biết về những gì thế giới đang diễn ra và ngược lại. Và đặc biệt, Wi-Fi không hề tồn tại trong trường học hay cả ở đất nước này. Học sinh không thể dùng thiết bị di động để truy cập mạng nội bộ nếu không phải là trường hợp đặc biệt. Nếu sinh ra ở Triều Tiên, có lẽ bạn đã không thể xem được các video của Thế giới hôm nay rồi. 1. Không được phép rời khỏi trường. Nếu như sau khi lên đại học, sinh viên ở Việt Nam được tự do bay nhảy, không chịu sự quản lý của gia đình, thì ở Triều Tiên lại hoàn toàn khác. Các sinh viên đại học và giáo viên hướng dẫn của đất nước này không được phép rời khỏi khuôn viên trường. Học sinh sẽ sinh hoạt và chịu sự quản giáo của giáo viên bất kể ngày đêm. Họ chỉ được phép rời khỏi trường nếu được sự đồng ý và sẽ phải có một người đi kèm. Nhưng ngay cả khi ra khỏi trường, điều duy nhất các sinh viên có thể làm là đi đến và bày tỏ lòng tôn kính trước tượng đài của vị lãnh tụ tối cao. Học sinh không thể trốn ra ngoài vì các trường học đều được quân đội bảo vệ nghiêm ngặt. Thế này có khác nào bị giam lỏng đâu chứ? Hơn nữa, các nam sinh viên buộc phải cắt tóc giống Kim Jong-un ngay cả khi họ không thích, vì quy định cho rằng kiểu tóc thời trang nhất là kiểu tóc của nhà lãnh đạo đất nước. Nữ sinh được cắt theo kiểu tóc bóp vì Kim Jong-un cho rằng kiểu tóc này hợp với các nữ sinh Triều Tiên. Các bạn nam hãy thử cắt kiểu tóc của Kim Jong-un xem, biết đâu lại tạo thành hot trend thì sao? Bạn thấy đó, ngay cả trong trường học, Triều Tiên có vô số những quy định kỳ lạ. Hãy comment xuống bên dưới suy nghĩ của bạn về những quy định này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.